sáng sinh nhật của Luan luôn. Thì Lu có sáng tác một bài dành tặng riêng cho mình, bài hát này tên là Tháng 10 ta có nhau, và Luan sẽ hát một bài điệp khúc mọi người nghe. Thôi xin lỗi Luan, mình nói to lên một chút xíu nha, các bạn hơi khó nghe. Ok. Và Luan sẽ hát một bài hát tên là Tháng 10 ta có nhau ạ. Chiều hôm ấy miên man từng làn gió thu, nhưng niềm muôn phiền vì người mà đã tan biến hết rồi hả? Vâng rồi.